xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay chúng ta lại đến với chương trình dạy tiếng Hàn dành cho người di cư tại Hàn Quốc. Xin giới thiệu đến quý vị và các bạn tham gia vào chương trình có hai bạn, Anh Con-u và Kim So-yeon. 안녕하세요. Ở bài học lần trước, chúng ta đã học cách đi đến bệnh viện, hiệu thuốc và phòng khám sức khỏe. Ở bài học lần này, chúng ta sẽ học cách đi đến các cơ quan công cộng của Hàn Quốc. Và nơi đầu tiên chúng ta cần phải đi đến khi đến Hàn Quốc đó là ngân hàng để mở tài khoản, đúng không ạ? Vậy thì bây giờ mời các bạn cùng hướng lên màn hình đến với đoạn hội thoại đầu tiên. 안녕하세요. 통장을 만들려고 하는데요. 네, 여기 신청서에 동그라미 표시한 곳만 작성해 주세요. 주민번호 대신 외국인 등록 번호를 쓰면 됩니까? 네, 다 쓰시고 도장이랑 외국인 등록증도 같이 주세요. 네. 여기 있습니다. 현금카드와 인터넷 뱅킹도 신청하시겠어요? 현금 카드만 만들게요. 네, 고객님, 잠시만 기다려 주세요. Vâng, Thúy đã đi đến ngân hàng để mở tài khoản. Sau khi chào nhân viên ngân hàng là 안녕하세요 thì cô ấy nói mục đích của cô ấy là đến để mở tài khoản. Vậy thì cô ấy đã nói như thế nào? 통장을 만들려고 하는데요. 통장 là tài khoản. Ở ngân hàng, các bạn phải lấy phiếu để được làm việc theo thứ tự. Bởi vậy, khi đến ngân hàng, trước khi gặp nhân viên thì các bạn phải nhớ lấy số và ngồi chờ để tới lượt mình. Khi nào số phiếu của các bạn cầm giống với số phiếu mà bảng thông báo vang lên thì các bạn mới đến chỗ ngồi của nhân viên ngân hàng để làm việc. Thủy đến ngân hàng để mở tài khoản và khi cô ấy nói mục đích của mình thì nhân viên ngân hàng đã thực hiện các bước để mở tài khoản cho cô ấy. Vậy thì nhân viên đã nói gì với Thúy? 여기 신청서에 동그라미 표시한 곳만 작성해 주세요. Vâng, 신청서 là đơn đăng ký và 동그라미 표시 nghĩa là khoanh tròn lại. 작성해 주세요 tức là hãy điền vào đó. Ý của nhân viên ngân hàng là muốn Thủy điền vào những chỗ có khoanh tròn và đưa lại đơn đăng ký cho cô ấy. Thủy đến từ một nước khác, vừa ngồi điền đơn đăng ký như một người Hàn, chợt cô ấy không hiểu điều gì đó và Thủy đã hỏi lại. 주민번호 대신 외국인 등록번호를 쓰면 됩니까? Vâng, 주민번호 tức là số chứng minh nhân dân, là mã số riêng đối với người Hàn Quốc. Còn đối với những người nước ngoài thì mỗi người đều có số mã chứng minh riêng của mình dành cho người nước ngoài và cũng có hiệu lực tương đương như số chứng minh thư. Ở đây là 외국인 등록번호를 쓰면 됩니까? Nghĩa là chỉ cần tôi điền số chứng minh của người nước ngoài vào là được phải không? Nếu muốn mở tài khoản tại ngân hàng, ngoài chứng minh thư dành cho người nước ngoài ra, còn cần những thứ khác nữa. Nhân viên ngân hàng bảo cô ấy điền số chứng minh thư người nước ngoài vào và còn hỏi một số thứ nữa, đó là gì? 외국인 등록증과 도장이 필요해요. Nhân viên bảo Thúy là cần phải có số chứng minh thư người nước ngoài và cả con dấu nữa. Ở Hàn Quốc, khi mở tài khoản thì nhất định phải có đơn đăng ký mở tài khoản, số chứng minh thư và cả con dấu riêng. Bởi vậy, khi đi mở tài khoản, các bạn nhớ mang theo đầy đủ nhé. Với lại, khi mở tài khoản, các bạn chỉ cần điền số chứng minh thư người nước ngoài vào chỗ yêu cầu cần điền, rồi sau đó đóng con dấu bên cạnh là được. Các bạn cũng có thể ký tên thay cho con dấu nữa. Rồi sau khi Thủy đã điền xong số chứng minh thư và đóng dấu thì nhân viên ngân hàng lại hỏi điều gì nữa đúng không Canu? 현금 카드와 인터넷 뱅킹도 신청하시겠어요? 현금 카드 là loại thẻ rút tiền mặt. Bạn không cần trực tiếp tới ngân hàng nhưng mà vẫn có thể thực hiện các giao dịch. Chỉ cần bạn dùng thẻ này, bạn có thể dễ dàng thực hiện các giao dịch với máy ATM. Và tất nhiên khi sử dụng dịch vụ Internet Banking thì bạn cũng không cần phải trực tiếp tới giao dịch tại ngân hàng. Rất tiện lợi phải không các bạn? Vậy thì khi nhân viên hỏi Thủy là có muốn thực hiện hai loại hình dịch vụ này hay không thì Thủy đã chọn một trong hai. Vậy Thủy đã yêu cầu gì vậy các bạn? 현금 카드만 만들게요. Vâng, đúng rồi. Thủy đã không đăng ký dịch vụ Internet Banking mà cô ấy chỉ nhờ làm thẻ rút tiền mặt cho cô ấy thôi. Sau khi xác nhận yêu cầu của Thủy, nhân viên ngân hàng đã nói 잠시만 기다려 주세요 để tiến hành mở tài khoản và cấp thẻ rút tiền mặt cho Thủy. Câu trên có nghĩa là nhân viên bảo Thủy đợi một chốc lát để mở tài khoản và cấp thẻ. Vậy thì bây giờ chúng ta hãy cùng nghe bạn Con Lưu đọc trước, sau đó So-yeon đọc theo. Các bạn chú ý và theo dõi nhé.
안녕하세요. 통장을 만들려고 하는데요. 안녕하세요. 통장을 만들려고 하는데요. 네, 여기 신청서에 동그라미 표시한 곳만 작성해 주세요. 네, 여기 신청서에 동그라미 표시한 곳만 작성해 주세요. 주민번호 대신 외국인 등록번호를 쓰면 됩니까? 주민번호 대신 외국인 등록번호를 쓰면 됩니까? 네, 다 쓰시고 도장이랑 외국인 등록증도 같이 주세요. 네, 다 쓰시고 도장이랑 외국인 등록증도 같이 주세요. 네, 여기 있습니다. 네, 여기 있습니다. 현금 카드와 인터넷 뱅킹도 신청하시겠어요? 현금 카드와 인터넷 뱅킹도 신청하시겠어요? 현금 카드만 만들게요. 현금 카드만 만들게요. 네, 고객님, 잠시만 기다려 주세요. 네, 고객님, 잠시만 기다려 주세요. Vâng, bây giờ mời các bạn nghe lại một lần nữa đoạn hội thoại giữa Konu và Suyeon. 안녕하세요. 통장을 만들려고 하는데요. 네, 여기 신청서에 동그라미 표시한 곳만 작성해 주세요. 주민번호 대신 외국인 등록번호를 쓰면 됩니까? 네, 다 쓰시고 도장이랑 외국인 등록증도 같이 주세요. 네. 여기 있습니다. 현금 카드와 인터넷 뱅킹도 신청하시겠어요? 현금 카드만 만들게요. 네, 고객님, 잠시만 기다려 주세요. Giờ thì các bạn hãy cùng nhìn lên màn hình và theo dõi lại một lần nữa để cùng ôn tập lại nhé. 안녕하세요. 통장을 만들려고 하는데요. 네, 여기 신청서에 동그라미 표시한 곳만 작성해 주세요. 주민번호 대신 외국인 등록번호를 쓰면 됩니까? 네, 다 쓰시고 도장이랑 외국인 등록증도 같이 주세요. 네. 여기 있습니다. 현금 카드와 인터넷 뱅킹도 신청하시겠어요? 현금 카드만 만들게요. 네, 고객님, 잠시만 기다려 주세요. Giờ thì chúng ta đã học xong cách mở tài khoản ở ngân hàng. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về cách gửi bưu phẩm ở bưu điện nha. 어서 오세요. 뭘 도와드릴까요? 베트남에 소포를 붙이려고 해요. 이게 뭐예요? 비디오 테이프인데요. 그럼 여기 이 상자에 넣어서 포장해 주세요. 받으실 분 주소도 써주세요. 여기 있습니다. 무게가 2.5kg이네요. 요금은 24,000원입니다. 며칠이면 받을 수 있나요? 네, 2일에서 4일쯤 걸려요. Vâng, ở đây các bạn thấy là nhân viên bưu điện đã chào Hương và hỏi là 뭘 도와드릴까요? Để có thể giúp cô ấy điều gì? Đây là câu hỏi mà nhân viên hỏi Hương đến bưu điện để làm gì, mục đích của Hương. Vậy mục đích của Hương đến bưu điện là gì? 베트남에 소포를 붙이려고 해요. Ở đây các bạn thấy sopo có nghĩa là bưu phẩm và 붙이려고 해요 tức là nói các bạn muốn gửi bưu phẩm. Ở Việt Nam, khi bạn nói muốn gửi bưu phẩm thì nhân viên bưu điện sẽ hỏi bạn muốn gửi gì. Trong tiếng Hàn là 이게 뭐예요? Vậy thì Hương đã trả lời như thế nào? 비디오 테이프인데요. Vâng, thứ cô ấy muốn gửi đó chính là băng video. Và khi muốn gửi bưu phẩm thì chúng ta phải cho hàng muốn gửi vào hộp đóng gói cẩn thận. Và nhân viên đã nói như thế nào? 여기 이 상자에 넣어서 포장해 주세요. Ở đây có từ 상자 có nghĩa là hộp và 포장해 주세요 nghĩa là làm ơn đóng gói lại dùm. Sau khi Hương cho băng video muốn gửi vào hộp và đưa cho nhân viên bưu điện thì cô ấy phải viết địa chỉ người nhận thì người ta mới có thể nhận được, đúng không? Vậy nhân viên đã nói là 받으실 분 주소도 써주세요.
Ở đây các bạn thấy 받으실 분 tức là người nhận và 주소 là địa chỉ. Còn 써주세요 thì các bạn đã học trước rồi đúng không nào? Có nghĩa là viết vào đi và Hương viết xong địa chỉ lên hộp bưu phẩm, rồi sau đó đưa cho nhân viên và nói là 여기 있습니다. Ý nó ở đây là món bưu phẩm muốn gửi tới. Nhưng khi nhận bưu phẩm thì chúng ta phải trả cước khác nhau tùy theo khối lượng của bưu phẩm. Các bạn sẽ chú ý là hàng càng nặng thì giá cước sẽ càng nhiều đúng không? Vậy thì Hương đã nói khối lượng của cước phí mình gửi bưu phẩm là bao nhiêu nhỉ con nước? 무게가 2.5kg이네요. 요금은 24,000원입니다. Vâng, các bạn thấy ở đây có từ 무게 là khối lượng và 요금 tức là số tiền phải trả khi gửi bưu phẩm. Hương trả tiền cước khi gửi bưu phẩm và hỏi khi nào tới là 며칠이면 받을 수 있나요? Câu này có nghĩa là bưu phẩm gửi từ Hàn Quốc thì khi nào tới Việt Nam, và nhân viên đã nói là mất bao nhiêu ngày? 네, 2일에서 4일쯤 걸려요. Vâng, ở đây các bạn thấy có câu 걸려요, ý nói là mất bao nhiêu thời gian. Với trên màn hình các bạn sẽ thấy câu này giữa hai số 2 và 4 sẽ có một cái dấu này đọc là 에서, và các bạn thấy là 2에서 4일 có nghĩa là tối thiểu là 2 ngày và tối đa là 4 ngày. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe con Nu đọc trước một lần, Suyan đọc theo và các bạn cùng chú ý lắng nghe đọc theo nhé. 어서 오세요. 뭘 도와드릴까요? 어서 오세요. 뭘 도와드릴까요? 베트남에 소포를 붙이려고 해요. 베트남에 소포를 붙이려고 해요. 이게 뭐예요? 이게 뭐예요? 비디오 테이프인데요. 비디오 테이프인데요. 그럼 여기 이 상자에 넣어서 포장해 주세요. 그럼 여기 이 상자에 넣어서 포장해 주세요. 받으실 분 주소도 써주세요. 받으실 분 주소도 써주세요. 여기 있습니다. 여기 있습니다. 무게가 2.5kg이네요. 무게가 2.5kg이네요. 요금은 24,000원입니다. 요금은 24,000원입니다. 며칠이면 받을 수 있나요? 며칠이면 받을 수 있나요? 2일에서 4일쯤 걸려요. 2일에서 4일쯤 걸려요. Vâng, bây giờ mời các bạn cùng lắng nghe lại đoạn hội thoại giữa hai bạn Con Nu và Suyan. Các bạn hãy đọc theo nhé. 어서 오세요. 뭘 도와드릴까요? 베트남에 소포를 붙이려고 해요. 이게 뭐예요? 비디오 테이프인데요. 그럼 여기 이 상자에 넣어서 포장해 주세요. 받으실 분 주소도 써주세요. 여기 있습니다. 무게가 2.5kg이네요. 요금은 24,000원입니다. 며칠이면 받을 수 있나요? 2에서 4일쯤 걸려요. Chúng ta hãy cùng nhìn lên màn hình và xem lại đoạn hội thoại một lần nữa nhé. 어서 오세요. 뭘 도와드릴까요? 베트남에 소포를 붙이려고 해요. 이게 뭐예요? 비디오 테이프인데요. 그럼 여기 이 상자에 넣어서 포장해 주세요. 받으실 분 주소도 써주세요. 여기 있습니다. 무게가 2.5kg이네요. 요금은 24,000원입니다. 며칠이면 받을 수 있나요? 네, 2일에서 4일쯤 걸려요. Theo như trên thì khi mở tài khoản ở ngân hàng có một thứ rất là quan trọng mà ta cần phải có đúng không? Các bạn có biết đó là gì không? Đơn đăng ký mở tài khoản, con dấu và gì nhỉ? Vâng, đó là giấy chứng minh thư của người nước ngoài. Chứng minh thư dành cho người nước ngoài sẽ được cấp tại văn phòng quản lý xuất nhập cảnh. Nào các bạn hãy cùng hướng lên màn hình và xem. 안녕하세요. 무엇을 도와드릴까요? 외국인 등록증을 만들려고요. 네. 여권이랑 사진을 가지고 오셨습니까? 네. 가지고 왔어요.
그럼 여기 신청서를 써주세요. 동그라미 한 곳만 쓰면 됩니다. 오늘 신청하면 언제 받을 수 있나요? 한 일주일 정도 걸립니다. 아, 그렇군요. Hải Yến đã đến phòng quản lý xuất nhập cảnh để xin cấp chứng minh thư dành cho người nước ngoài. Nhân viên phòng quản lý xuất nhập cảnh cũng nói một câu y hệt với nhân viên bưu điện nói lúc đầu. Vậy đó là gì? 안녕하세요. 무엇을 도와드릴까요? Vâng, nhân viên phòng quản lý xuất nhập cảnh đã hỏi mục đích của Hải Yến. Vậy Hải Yến đã trả lời như thế nào? 외국인 등록증을 만들려고요. Vậy 외국인 등록증 là gì nhỉ? Vâng, chính là chứng minh thư dành cho người nước ngoài đó các bạn. Bởi vì thẻ này có vai trò như chứng minh thư của mình khi bạn đang sống ở Hàn Quốc, nên các bạn phải nhớ phát âm cho thật kỹ. Rồi Hải Yến đã nói đến để làm chứng minh thư dành cho người nước ngoài. Vậy nhân viên đã nói gì với Hải Yến? 여권이랑 사진을 가지고 오셨습니까? Các bạn thấy ở đây có từ 여권 có nghĩa là hộ chiếu, còn 사진 là hình. Để làm thẻ chứng minh thư dành cho người nước ngoài thì nhất định phải có giấy tờ chứng minh thân phận của mình và hình ảnh của mình nữa. Hải Yến đã nói 네, 가지고 왔어요. Nghĩa là vâng, tôi có mang theo. Sau khi cô ấy nói đã chuẩn bị hộ chiếu và hình cần thiết để xin cấp thẻ chứng minh dành cho người nước ngoài thì nhân viên đã hướng dẫn cách điền đơn xin đăng ký như thế nào. 여기 신청서를 써주세요. 동그라미 한 곳만 쓰면 됩니다. Cũng giống như khi bạn đăng ký mở tài khoản tại ngân hàng, nhân viên đưa cho Hải Yến đơn đăng ký cấp thẻ chứng minh thư cho người nước ngoài và nói rằng chỉ cần điền vào phần đánh dấu tròn thôi. Vậy là các bạn chỉ cần điền vào những thông tin cần thiết mà người ta yêu cầu. Sau khi điền xong đơn thì Hải Yến đưa hộ chiếu và hình cho nhân viên. Hải Yến đã hỏi nhân viên điều mình thắc mắc và Hải Yến đã hỏi gì vậy Sư Dân? 오늘 신청하면 언제 받을 수 있나요? 오늘 신청하면 có nghĩa là nếu đăng ký ngày hôm nay. Còn 언제 받을 수 있나요? Nghĩa là khi nào có thể nhận được thẻ chứng minh dành cho người nước ngoài. Nhân viên đã trả lời câu hỏi của Hải Yến như thế nào? 한 일주일 정도 걸립니다. Câu này có nghĩa là sau khi đăng ký thì mất khoảng 1 tuần sẽ được cấp thẻ. 한 일주일 정도 nghĩa là khoảng chừng 1 tuần. Vậy bây giờ các bạn sẽ cùng nghe Con Nu đọc trước một lần, Suyeon đọc theo. Các bạn cũng lắng nghe và đọc theo nhé. 안녕하세요. 무엇을 도와드릴까요? 안녕하세요. 무엇을 도와드릴까요? 외국인 등록증을 만들려고요. 외국인 등록증을 만들려고요. 네, 여권이랑 사진을 가지고 오셨습니까? 네, 여권이랑 사진을 가지고 오셨습니까? 네, 가지고 왔어요. 네, 가지고 왔어요. 그럼 여기 신청서를 써주세요. 그럼 여기 신청서를 써주세요. 동그라미 한 곳만 쓰면 됩니다. 동그라미 한 곳만 쓰면 됩니다. 오늘 신청하면 언제 받을 수 있나요? 오늘 신청하면 언제 받을 수 있나요? 한 일주일 정도 걸립니다. 한 일주일 정도 걸립니다. 아, 그렇군요. 아, 그렇군요. Các bạn hãy lắng nghe đoạn hội thoại giữa Con Nu và Suyeon một lần nữa và các bạn hãy đọc theo nhé. 안녕하세요. 무엇을 도와드릴까요? 외국인 등록증을 만들려고요. 네, 여권이랑 사진을 가지고 오셨습니까? 네, 가지고 왔어요. 그럼 여기 신청서를 써주세요. 동그라미 한 곳만 쓰면 됩니다. 오늘 신청하면 언제 받을 수 있나요? 한 일주일 정도 걸립니다. 아, 그렇군요. Chúng ta sẽ cùng theo dõi lại đoạn hội thoại trên màn hình một lần nữa. Các bạn hãy chú ý nhé. 안녕하세요. 무엇을 도와드릴까요? 외국인 등록증을 만들려고요. 네, 여권이랑 사진을 가지고 오셨습니까? 네, 가지고 왔어요.
그럼 여기 신청서를 써주세요. 동그라미 한 곳만 쓰면 됩니다. 오늘 신청하면 언제 받을 수 있나요? 한 일주일 정도 걸립니다. 아, 그렇군요. Bây giờ lại đến giờ học văn hóa Hàn Quốc của chúng ta. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn một nơi rất quan trọng và cần thiết đối với các bạn đến từ Việt Nam. Đó chính là Văn phòng Quản lý xuất nhập cảnh. Nơi đây không chỉ quan trọng đối với các bạn mà còn quan trọng đối với tất cả những người nước ngoài đến Hàn Quốc. Ở Hàn Quốc có khoảng 16 phòng quản lý xuất nhập cảnh trên toàn quốc bao gồm cả Seoul. Ngoài ra ở Hoa Sơn và Cheongju còn có phòng bảo hộ người nước ngoài. Vì khi lượng cô dâu nước ngoài kết hôn với người Hàn và lượng lao động nước ngoài tăng lên, ở Hàn Quốc còn có xuất hiện thêm cả các trung tâm đa văn hóa để hỗ trợ và giúp đỡ cho những người như thế. Bởi vậy rất mong các bạn hãy tìm hiểu kỹ phòng quản lý xuất nhập cảnh gần địa phương nơi mình sống và cả các trung tâm đa văn hóa nữa nha các bạn. Hôm nay chúng ta đã học cách đến ngân hàng mở tài khoản rồi và tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn thêm những từ ngữ cần thiết khi giao dịch tại ngân hàng. Các bạn hãy cùng theo dõi những hình ảnh xuất hiện trên màn hình và đọc theo tôi nhé. 번호표, phiếu lấy số. Điều trước tiên phải làm khi đến ngân hàng là phải lấy số và ngồi đợi. 통장 là tài khoản. Đây là tài khoản rất cần thiết mà bạn phải mở ở ngân hàng để có thể bỏ tiền tiết kiệm và quản lý việc rút cũng như nạp tiền của mình. 공과금 là tiền điện nước, ý nói tiền điện và tiền ga mà chúng ta phải trả. 지로용치, phiếu báo tiền thu là một loại giấy có ghi số tiền mà chúng ta phải đóng là bao nhiêu. Mỗi tháng khi có phiếu báo tiền thu đó thì chúng ta chỉ cần đến ngân hàng rồi nộp đúng theo số tiền trên phiếu là được. 영수증 là hóa đơn, tức là hóa đơn thanh toán, là một loại giấy xác nhận mình đã trả một số tiền nào đó. ATM là máy rút tiền, có thể giao dịch trên máy mà không cần đến ngân hàng. Khi sử dụng máy ATM thì bạn cần phải có 현금카드, tức là thẻ để rút tiền mặt. 비밀번호 là mật mã, là mã số mà ta phải nhập vào khi sử dụng máy ATM bằng thẻ rút tiền mặt. 입금 là nộp tiền, ta nộp tiền vào ngân hàng. 출금 là để rút tiền, trái với nộp tiền thì ta có thể rút tiền ra khỏi ngân hàng. 송금 là chuyển khoản, tức là ta chuyển từ tài khoản của mình sang tài khoản khác. 이체 là chuyển khoản, ý nói việc chuyển tiền thông qua Internet Banking hay là dùng điện thoại banking. 통장 정리 có nghĩa là sắp xếp lại tài khoản, ý nói việc sắp xếp lại nội dung rút và gửi tiền của bạn, chuyển khoản hay giao dịch với ngân hàng ở tài khoản của mình. Giờ thì chúng ta cùng tìm hiểu các từ vựng cần thiết khi sử dụng ở bưu điện nhé. 편지 là thư, 편지 봉투 là bao thư, tức là bao để đựng thư. Các bạn phải viết tên và địa chỉ người gửi cũng như người nhận trên bao thư. Với lại có hai loại bao thư, một loại bao thư trong nước dùng để gửi thư trong phạm vi Hàn Quốc và một loại bao thư quốc tế dùng để gửi thư sang nước ngoài. Khi gửi thư sang nước ngoài, nhất định phải dùng loại bao thư quốc tế thì thư mới có thể gửi đến đúng nơi. 우표 là tem, dùng để dán lên bao thư khi gửi thư, nhưng còn tùy thuộc vào nơi gửi đến, tốc độ gửi mà giá cả sẽ khác nhau. 우편번호 là số bưu điện, là mã số vùng chính xác của địa chỉ nơi thư gửi đến. Tùy theo khu vực mà số nhà và mã số bưu điện sẽ khác nhau. 소포 là bưu phẩm, tức là đồ vật ta gửi đi. Cũng giống như khi viết thư ta phải ghi địa chỉ muốn gửi ngoài bìa thư, thì khi gửi bưu phẩm các bạn cũng phải ghi địa chỉ ngoài thùng bưu phẩm của mình. Tùy theo tốc độ gửi mà chia làm hai loại bưu phẩm. Loại gửi theo tốc độ thông thường là 보통 우편, tức là chuyển phát thường, và loại khác là 국제 특급 우편, có nghĩa là chuyển phát nhanh quốc tế. Loại này thì bưu phẩm sẽ sớm hơn thời gian gửi chuyển phát thường. Cuối cùng chúng ta sẽ cùng tìm hiểu số điện thoại của các cơ quan đại chúng cần thiết để sử dụng trong trường hợp khẩn cấp. 경찰서, số cảnh sát là 112. 소방서 là số cứu hỏa 119.
119 không chỉ gọi trong trường hợp có cháy, mà bạn có thể gọi khi có người ngất xỉu cần gọi xe cứu thương nữa. 전화 번호 문의, điện thoại tư vấn số 114. 수도 고장, hư hỏng đường nước, số 121. 전기 고장, hư hỏng đường điện, chỉ cần gọi số 123. Nào, bây giờ thì các bạn hãy cùng tôi luyện tập và để xem thử mình đã học chăm chỉ đến mức độ nào nhé. Các bạn hãy nhìn vào các hình sau đây và tìm các câu trả lời đúng. 안녕하세요. 여기 신청서에 동그라미 표시한 곳만 작성해 주세요. Khách đến ngân hàng để mở tài khoản phải không các bạn? Sau khi chào nhân viên ngân hàng và muốn nói tôi đến để mở tài khoản, vậy phải nói như thế nào? 통장을 만들려고 하는데요. Vâng, đúng rồi. Các bạn sẽ nghe lại một lần nữa nhé. 안녕하세요. 통장을 만들려고 하는데요. 여기 신청서에 동그라미 표시한 곳만 작성해 주세요. 어서 오세요. 뭘 도와드릴까요? 베트남에 Đây là trường hợp đi đến bưu điện gửi bưu phẩm. Nhân viên hỏi mục đích tới bưu điện. Nếu mình nói gửi bưu phẩm đi Việt Nam thì câu trả lời đúng sẽ là gì? 소포를 붙이려고 해요. Vâng, đúng rồi. Các bạn hãy nghe lại câu trả lời nhé. 어서 오세요. 뭘 도와드릴까요? 베트남에 소포를 붙이려고 해요. 오늘 신청하면 한 일주일 정도 걸립니다. 오늘 신청하면, với câu hỏi vừa nêu trên thì nhân viên đã trả lời là 한 일주일 정도 걸립니다. Vâng, nhân viên đã trả lời thời gian ước tính ngày cấp thẻ là khoảng một tuần sau. Vậy thì câu hỏi sẽ phải hỏi là khi nào thì tôi được cấp thẻ chứng minh dành cho người nước ngoài đúng không ạ? Vậy thì câu trả lời đúng là gì? 언제 받을 수 있나요? Vâng, mời các bạn cùng nghe lại câu trả lời. 오늘 신청하면 언제 받을 수 있나요? 한 일주일 정도 걸립니다. Vâng, mời các bạn đến với những câu hỏi tiếp theo. Khi người ta hỏi 현금 카드와 인터넷 뱅킹도 신청하시겠어요? thì các bạn sẽ phải trả lời như thế nào? 현금 카드만 만들게요. 인터넷 뱅킹만 만들게요. Vâng, đúng rồi, các bạn đã chọn đúng lắm và chúng ta có thể chọn cả hai chứ không chỉ một câu trả lời. Bởi vậy các bạn hãy ghi nhớ để tham khảo. Giờ chúng ta đến với câu hỏi tiếp theo. 소포를 붙일 거예요. 이게 뭐예요? Nhân viên bưu điện đã hỏi cái gì đó đúng không ạ? Vâng, vậy câu trả lời sẽ là gì? 비디오 테이프인데요. 옷인데요. Vâng, đúng rồi. Các bạn sẽ nói đồ vật ở bên trong là gì theo cấu trúc và chúng ta sẽ gắn tên đồ vật và 인데요. Sau đó hoặc là chúng ta có thể nói đồ vật của chúng ta và gắn vào 입니다 đều được cả. Bây giờ mời các bạn đến với câu hỏi tiếp theo. 안녕하세요. 무엇을 도와드릴까요? Ý họ hỏi là bạn đến phòng quản lý xuất nhập cảnh có việc gì đúng không ạ? Vậy thì các bạn sẽ trả lời như thế nào? 외국인 등록증을 만들려고요. 출국 신청을 하려고요. Vâng, các bạn chỉ cần trả lời đúng là bạn đến đó để làm gì là được rồi. Buổi học ngày hôm nay chúng ta đã học qua cách giao tiếp khi đến các cơ quan công cộng của Hàn Quốc rồi. Đây là những bài học rất bổ ích và cần thiết trong sinh hoạt hàng ngày, nên các bạn phải nhớ cho thật kỹ. Giờ học tiếng Hàn dành cho người Việt xa xứ đến đây là hết. Thời gian qua, các bạn cũng đã vất vả và cố gắng học rất nhiều rồi đúng không ạ? Vậy thì chắc hẳn là các bạn sẽ thấy là tiếng Hàn không còn quá khó và lạ lẫm nữa. Nhưng các bạn sẽ phải luyện tập thường xuyên hơn. Buổi học ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Các bạn hãy cố gắng luyện tập đi thật nhiều. Và xin chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại vào các chương trình lần sau. 안녕히 계세요. 안녕히 계세요.